Bây giờ á, mình đừng có dùng cái bộ óc để tìm hiểu, cứ hỏi thành trong bụng. Có hỏi thì phải có đáp, mà hỏi không hiểu thì đáp không ra. Tức là hỏi nữa, hỏi tới khi nào mà thình lình đáp ra được là chánh tánh. Nhưng mà cái đáp ra được không phải là do bộ óc tìm hiểu mà đáp ra. Cái đáp ra tức là thình lình nó bừng sáng khắp không gian thời gian, tức là hiện lên cái bản thể chứ không phải là do cái lời nói mà đáp. Lên tả ha. 始終指觀咧，打指觀咧，開始咩意思？唔是線，唔是谷，唔是咩，是咩雞？都係齋位。唔知。唔齋就是參香了，唔齋就是參了，只是需要你唔齋這些點。ทั้งที่點點問點感覺唔齋就是參香。如果齋只是人間鬧來齋就唔對。將來啊，這個義稱呢這個爆炸就是直赤攏齋，無所不齋。但是佢係時候唔是緊鬧齋，是phục成嘅齋。Như con nay đã trôi lăn trong biển sinh tử nhiều đời, nhiều kiếp, tạo nghiệp sâu dày. Nay tuy gặp chánh pháp, nhưng nếu chỉ có câu tham thoại đầu để dẹp trừ vọng tưởng thì có đủ để giải thoát không? Lại nữa, sở dĩ chư tổ truyền dạy rằng phải tụng kinh, niệm Phật, trì chú là cũng có lý do để cho chúng sinh mài bớt nghiệp chướng, tạo thêm phúc đức để làm trợ duyên trên đường tu hành. Vậy con có nên cứ tham thiền để trừ vọng tưởng và đồng thời cứ chăm chỉ công phu theo quy củ thuyền môn từ trước đến nay thì có đúng không ạ? Nghĩa là phải có đủ tụng kinh, niệm Phật và trì chú. Cái nói tham thiền để trừ vọng tưởng thì tất cả năng lực á, thần thông biến hóa trí huệ đều đầy đủ cả. Chứ không phải là tham thiền để mà trừ vọng tưởng. Nếu mà tham thiền để trừ vọng tưởng là sai lầm. Tại á, cái vọng tưởng là do cái vô minh mới có, chứ không phải là Phật tánh mà có vọng tưởng. Phật tánh là bất nghị, nó siêu vượt số lượng. Cái bản thể của Phật tánh nó cuồn khắp không gian, cuồn khắp thời gian, nó không có số lượng. Nếu mà nổi vọng tưởng á, thì có số lượng. Nó vốn là không có vọng tưởng. Bây giờ á, nói cái tam để trừ vọng tưởng đó thì là hai lớp vọng nữa. Cho nên là tu hành mà dùng để trừ vọng tưởng, cái đó là sai lầm lớn. Còn tụng kinh trì chú niệm Phật, cái mục đích đó là để biết cái ý của Phật, dạy mình làm sao tu hành mà mình theo đó để tu, chứ không phải là tụng kinh để cho Phật nghe mà nói là có công đức. Bây giờ cái kinh đó là của Phật dạy, Phật đâu có cần nghe nữa. Còn nếu mà dùng niệm Phật, niệm chú để trừ vọng tưởng đó, thì nó sẽ phát lên cái nguy hiểm. Cái vọng tưởng mà được trừ rồi đó, cái bất định cao rồi đó, thì nó sẽ mà cái bằng tạo quả nhập ma đó, phát điên, ôi mau, tha dơi đó, ba cái kết quả. Sự thật là tôi gặp ở Việt Nam đã rất nhiều rồi đó. Những người thì không biết cái ý của Phật dạy mình tu là cách nào. Tưởng là cái tu hành là dùng để trừ vọng tưởng. Cái đó là cái sai lầm.
dứt lưng. Mà bây giờ đó là phổ biến mà các giới mà Phật tử đó, cái đó là cái rất nguy hiểm đó, mà uổng công nữa, mà được cái kết quả nó không tốt nữa. Bây giờ á, Phật là dạy mình tin tự tâm, tất cả thần thông trí huệ năng lực bằng như Phật, không có kém hơn Phật một tí nào cả. Bây giờ á, mình tham thiền là phát hiện cái của mình sẵn có đó. Của mình sẵn có là nó khắp không gian, khắp thời gian, nó không có cái nào mà làm không được. Tôi đã nói đó, con dơi nè, có Yada. Cái bản năng đó nó đào thai thành con dơi thì nó phải có Yada. Con ong á, thì cái kiến trúc học á, kiến trúc phải học cái kiến trúc học của con ong. Mà nó không phải là do học, mà có nó theo cái nghiệp mà nó có. Còn bây giờ á, mình tham thiền á, nó không phải là mà tiêu nghiệp thôi. Bởi vì cái nghiệp vốn là không có, tại cái tâm mình tạo mới có. Bây giờ ngưng cái tâm, đừng có tạo nữa, thì nghiệp ở đâu? Khỏi cần tiêu, nó tự tiêu. Bây giờ tâm tạo rồi, tiêu rồi tạo nữa, khi nào mới tiêu hết được? Không có hết được. Lời tiếp không có hết được. Cái tu hành không phải để tiêu nghiệp. Cái nghiệp khỏi cần tiêu, vọng tưởng khỏi cần trừ. Tại á, cái Phật tánh á, cái tự tánh mình á, kêu bằng bát nhị, nó không có vọng tưởng, nó không có nghiệp chướng. Thiền Tông nói là nghiệp chướng bản lai không á, chướng là không có. Cái kệ truyền pháp của Bái Phật, Đức Phật Thích Ca đó, chướng là không có nghiệp chướng. Ở trong Thiền Tông có công án, một tăng hỏi người mà tổ chân tánh nói, cũng là nói về cái nghiệp chướng á. Bây giờ muốn trừ nghiệp chướng phải làm sao? Nó nghiệp chướng bẩn lại không, đâu có cần trừ. Rồi nó thế nào là bản lại không? Nó là nghiệp chướng. Thế nào là nghiệp chướng? Bản lại không. Bây giờ á, nếu mà thiệt có nghiệp chướng á, mình từ hồi vô thủy tạo tới bây giờ biết bao nhiêu mà mình làm sao mà trừ hết được, trừ nổi được. Nhưng mà bây giờ khỏi cần trừ, ngộ rồi thì cái nghiệp chướng là ở trong chim bao làm ra. Khi mà thức tỉnh á, là ra ngoài chim bao thì nghiệp chướng đi lao tìm nữa. Thì người ta thực sự nó không có tu hành, cho nên nó không có ngộ được cái nhã này. Cứ mà người mù á, giác người mù á, tự mình không biết rồi cứ lấy cái sai lầm của mình để dạy người khác. Thành ra đó, nó diễn giảng là ở trong khổ, biển khổ nó không có ra được. Bởi vì vọng tưởng làm sao trừ hết được, nghiệp chướng làm sao mà tiêu hết được. Còn cái này là phát hiện, nó vốn là không có thì nó tự là có. Không có tạo nghiệp chướng nữa thì nó có nghiệp chướng.
tại mình tạo rồi cái nó trừ. Vọng tưởng cũng vậy, tạo rồi nó trừ. Mình không có tạo rồi thì nó cũng không có vọng tưởng, cũng không có nhập chướng. Không có vọng tưởng để trừ, cũng không có nghiệp chướng để tiêu. Cho nên đó, từ tổ nói là không cần phí sức gì hết đó. Nhưng mà đặt đến cái chỗ mà ít phí sức ra được rồi đó. Chứ bây giờ còn lao nhục mà để mà trừ vọng tưởng, tiêu nghiệp chướng thì nó là cái sai lầm lớn lắm. Còn tham câu thoại đạo á, mặc dầu nó không có trừ vọng tưởng, không có tiêu nghiệp chướng, nhưng mà nó tự nhiên, nó automatic, nó trừ vọng tưởng, nó tiêu nghiệp chướng. Tại sao vậy? Tại cái nghiệp chướng, cái vọng tưởng là do bộ óc nó biết mới có. Bây giờ giữ cái không biết của bộ óc ấy thì nó tự tiêu rồi. Còn những người mà tụng kinh niệm Phật cứ suy nghĩ hoài thì cứ tạo hoài á, tạo hoài tiêu hoài, tạo hoài tiêu hoài thì nó tiêu là có hết, trừ là có hết. Bây giờ á, mình giữ cái không biết, cái nghi tình á thì không có tạo nữa. Khi nào ngộ là nó hết rồi. Bởi vì ngộ là giống là không có thì nó khỏi cần hết, nó tự hết. Bởi vì Bát Nhã Tâm Kinh đã nói là vô minh, vô là không có vô minh thì làm sao có vọng tưởng. Vì vô minh, có vô minh mới có vọng tưởng á, có vô minh mới có nghiệp chướng. Phật đã nói rõ là vô minh rồi, không có vô minh. Mà cũng không có vô minh hết á. Nếu mà có vô minh thì mới hết vô minh được. Hết vô minh tức là trừ hết tiêu nghiệp chướng á. Không có vô minh là làm sao hết cái vô minh. Cho nên diệt vô minh tạm, không có vô minh hết. Tức là không có nghiệp chướng hết, không có cái mà vọng tưởng hết. Bởi vì giống là không có, làm sao mà nói là hết. Vô lão tử không có sanh tử, cũng không có sanh tử hết. Sanh tử là chúng sanh, hết sanh tử là Phật. Kinh đã nói rõ ràng mà không chịu tin, cứ tự mình tạo cái tư tưởng cho là nó phải vậy mới đúng. Rồi cái mình đã sai mà không biết, mà lại mà trách người ta đúng. Người ta là theo đúng kinh nè. Bát Nhã Tâm Kinh đó. Hồi xưa bên giáo môn tại sao mà đặt mỗi ngày tụng kinh rồi phải tụng cái Bát Nhã? Là tại sợ những người mà tụng kinh chắc cái kinh đó, cho nên tụng một thời kinh rồi cuối cùng sau cùng phải tụng Bát Nhã để quét sạch cái hồi nãy tụng đó. Nhưng mà những người tụng không biết, cứ nhắm mắt rồi tụng rồi thôi, không biết nói gì, rồi cho là tụng là được tiêu nghiệp chướng. Nghiệp chướng làm sao tiêu được? Nếu mà cứ tạo hoài thì làm sao tiêu được? Nếu mà không tạo thì khỏi cần tiêu. Bởi vì vốn là không có mà. Kinh đã nói rõ rằng tại sao mà tụng kinh mà không y theo lời kinh để mà làm, mà lại nghịch với kinh. Nghịch với kinh á đã có tội rồi mà lại còn trách người luôn nữa. Người ta y theo kinh mà cho là sai, còn nghịch với kinh thì cho là đúng. Nó điên đảo mà tự mình không biết. Cho nên Phật rồi nó nói là dứt đáng thương xót là vậy đó.